Hãy cùng bắt đầu và tìm hiểu về cơ chế Multi-Head Attention. Ký hiệu có thể hơi phức tạp một chút, nhưng điều cần ghi nhớ là, về cơ bản nó chỉ là một vòng lặp for lớn trên cơ chế Self-Attention mà bạn đã học trong video trước. Chúng ta hãy cùng xem qua. Mỗi lần bạn tính toán Self-Attention cho một chuỗi được gọi là một head, và do đó tên gọi Multi-Head Attention đề cập đến việc bạn thực hiện những gì bạn đã thấy trong video trước, nhưng nhiều lần. Hãy cùng xem xét cách thức hoạt động của nó. Hãy nhớ rằng bạn đã có các vector Q, K và V cho mỗi đầu vào bằng cách nhân chúng với một vài ma trận WQ, WK và WV. Với Multi-Head Attention, bạn lấy cùng bộ query kia và value vector làm đầu vào. Vì vậy giá trị Q, K, V được viết ở đây và tính toán nhiều Self-Attention. Vì vậy, đầu tiên trong số này, bạn nhân các ma trận QKV với ma trận trọng số với kép 1Q, với kép 1K và với kép 1V. Và vì vậy ba giá trị này cung cấp cho bạn một tập hợp mới các vector query, key và value cho các từ đầu tiên. Và bạn làm tương tự cho mỗi từ khác. Để dễ hình dung, bạn có thể thấy hữu ích khi nghĩ về W1Q, W1K và W1V như được học để giúp hỏi và trả lời câu hỏi, điều gì đang xảy ra ở đó? Và vì vậy đây chỉ là ít nhiều ví dụ về Self-Attention mà chúng ta đã xem qua trước đó trong video trước. Sau khi hiểu rõ, bạn có thể nghĩ rằng, bạn biết đấy, WQ, WF1Q, WF1K, WF1V sẽ giúp bạn học cách hỏi và trả lời câu hỏi, điều gì đang xảy ra. Và như vậy với phép tính này, từ Visite đưa ra câu trả lời tốt nhất cho điều gì đang xảy ra. Đó là lý do tại sao tôi đã đánh dấu bằng mũi tên màu xanh lam ở đây để thể hiện rằng tích trong giữa kia cho Visite có giá trị cao nhất với query cho Lefrak. Đó là câu hỏi đầu tiên chúng ta sẽ hỏi. Vì vậy đây là cách bạn có được biểu diễn cho Lefrak và bạn làm tương tự cho Jane, Visit và các từ khác vào tháng 9. Vì vậy bạn kết thúc với 5 vector để biểu diễn 5 từ trong chuỗi. Vì vậy đây là một phép tính bạn thực hiện cho head đầu tiên trong số các head bạn sử dụng trong Multi-Head Attention. Và vì vậy bạn sẽ thực hiện chính xác phép tính tương tự như chúng ta vừa làm cho từ Lefrak và cho các từ khác, và kết thúc với các giá trị Attention tương tự A1 đến A5 mà chúng ta đã có trong video trước. Nhưng bây giờ chúng ta sẽ làm điều này không chỉ một lần, mà một vài lần. Vì vậy, thay vì có một head, bây giờ chúng ta có thể có 8 head. Điều đó có nghĩa là thực hiện toàn bộ phép tính này có lẽ 8 lần. Và vì vậy, cho đến nay chúng ta đã tính toán số lượng attention này với head đầu tiên, được biểu thị bằng chỉ số dưới một trong các ma trận này. Và phương trình attention chỉ là như thế này, điều mà bạn cũng đã thấy trước đó trong video trước. Bây giờ hãy thực hiện phép tính này với head thứ hai. Head thứ hai sẽ có một bộ ma trận mới. Tôi sẽ viết WQ2, WK2 và WV2 cho phép cơ chế này hỏi và trả lời câu hỏi thứ hai. Vì vậy câu hỏi đầu tiên là điều gì đang xảy ra? Có lẽ câu hỏi thứ hai là khi nào điều gì đó xảy ra. Và vì vậy thay vì có WF1 ở đây trong trường hợp tổng quát, chúng ta sẽ có ở đây. Và bây giờ tôi đã xếp chồng head thứ hai sau head thứ nhất, với head thứ hai được hiển thị màu đỏ. Vì vậy bạn lặp lại một phép tính hoàn toàn giống như phép tính đầu tiên, nhưng thay vào đó là với bộ ma trận mới này. Và bạn kết thúc với, trong trường hợp này, có thể tích trong giữa kia tháng 9 và query Lefrak sẽ có tích trong cao nhất. Vì vậy tôi sẽ đánh dấu mũi tên màu đỏ này để chỉ ra rằng giá trị cho tháng 9 sẽ đóng một vai trò lớn trong phần thứ hai của biểu diễn cho Lefrak. Có lẽ câu hỏi thứ ba mà bây giờ chúng ta muốn hỏi được biểu thị bằng WQ3.
WK3 và WV3 là ai? Ai có liên quan đến châu Phi? Và trong trường hợp này, khi bạn thực hiện phép tính này lần thứ 3, có thể tích trong giữa vector kia của gen và vector query Lafric sẽ cao nhất. Và vì vậy tôi đã đánh dấu mũi tên màu đen này ở đây, để giá trị của gen sẽ có trọng số lớn nhất trong biểu diễn này, mà bây giờ tôi đã xếp chồng lên ở phía sau. Trong tài liệu, số lượng head thường được biểu thị bằng chữ cái thường H, và vì vậy H bằng số lượng head. Và bạn có thể nghĩ mỗi head này như một đặc trưng khác nhau. Và khi bạn chuyển các đặc trưng này đến một mạng neuron, bạn có thể tính toán một biểu diễn rất phong phú của câu. Tính toán các phép tính này cho 3 head, hoặc 8 head, hoặc bất kỳ số lượng nào. Sự kết hợp của 3 giá trị, hoặc 8 giá trị này được sử dụng để tính toán đầu ra của multi-headed attention. Và vì vậy giá trị cuối cùng là sự kết hợp của tất cả h head này, và sau đó cuối cùng được nhân với một ma trận W. Bây giờ, một chi tiết nữa đáng lưu ý là trong phần mô tả về multi-head attention, tôi đã mô tả việc tính toán các giá trị khác nhau này cho các head khác nhau, như thể bạn sẽ thực hiện chúng trong một vòng lặp for lớn. Và về mặt khái niệm, việc nghĩ về nó như vậy là ổn. Nhưng trong thực tế, bạn thực sự có thể tính toán các giá trị head khác nhau này song song, bởi vì không có giá trị của head nào phụ thuộc vào giá trị của head khác. Vì vậy, về mặt cách thức triển khai, bạn thực sự có thể tính toán tất cả các head song song thay vì tuần tự, và sau đó kết hợp chúng nhân với WF0, và đó là multi-headed attention của bạn. Bây giờ, có rất nhiều thứ đang diễn ra trên slide này. Cảm ơn bạn đã theo dõi tôi đến cuối video này. Trong video tiếp theo, tôi sẽ sử dụng một biểu tượng đơn giản hóa. Tôi sẽ sử dụng sơ đồ nhỏ này ở đây để biểu thị phép tính multi-head này. Vì vậy, nó lấy các ma trận đầu vào Q, K và V. Vì vậy, các giá trị này ở dưới đây và đưa ra giá trị này ở trên. Vì vậy, trong video tiếp theo, khi chúng ta đưa điều này vào mạng Transformer đầy đủ, tôi sẽ sử dụng hình ảnh nhỏ này để biểu thị tất cả các phép tính này được biểu thị trên slide này. Xin chúc mừng! Trong video trước, bạn đã học về self-attention. Và bằng cách thực hiện điều đó nhiều lần, bây giờ bạn đã hiểu cơ chế multi-head attention. Cơ chế này cho phép bạn đặt nhiều câu hỏi cho mỗi từ và học được một biểu diễn phong phú hơn, tốt hơn nhiều cho mỗi từ. Bây giờ hãy cùng nhau tổng hợp tất cả điều này để xây dựng mạng Transformer. Hãy cùng chuyển sang video tiếp theo để xem điều đó.